Chào mừng các bạn tới với học tiếng Anh thực dụng cùng Harvey 24/7. Welcome to Learn English Practical with Harvey 24/7. Hôm nay chúng ta cùng nhau học bài đầu tiên trong một chuỗi bài học 55 từ và cụm từ đồng nghĩa nâng trình IELTS của chúng ta nhé. Cấu trúc của bài học sẽ gồm 3 phần. Phần thứ nhất, chúng ta cùng nhau giải thích các từ vựng hoặc các cụm từ. Phần thứ hai, chúng ta có ví dụ thực tế cho từng cụm từ hoặc từ. Và phần cuối cùng, chúng ta cùng nhau ôn tập các từ đã học. Trong bài này, chúng ta cùng nhau xem xét a little bit. A little bit có nghĩa là một chút, not great in size or amount. Một chút, nó là trạng từ chỉ mức độ. A little bit. Chúng ta hãy cùng nhau xem ví dụ nhé. He was a little bit worried by what his wife said. Anh ta lo lắng một chút khi mà nghe những gì vợ anh ta nói. The future looks a little bit brighter today. The future looks a little bit brighter today. Tương lai thì có vẻ sáng lạng lên một chút trong ngày hôm nay đấy. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xem xét có bao nhiêu cách nói tương tự như a little bit. A little bit. Từ đầu tiên chúng ta nói tới mà đồng nghĩa với a little bit đó là somewhat. Somewhat. Chúng ta hãy xem phiên âm của somewhat. Và chúng ta hãy xem ví dụ khi nào chúng ta có thể dùng từ somewhat. He was somewhat surprised to see his classmates. Anh ta hơi ngạc nhiên một chút khi mà gặp lại các bạn cùng lớp. Bây giờ chúng ta cùng nhau xem somewhat được sử dụng ở thực tế như thế nào nhé. A little bit, somewhat. It's about 50 kilometers in diameter, somewhat larger in comparison. For many people in my generation, we are somewhat uncomfortable about the amount of information that can be accessed through, say, a Google search on us. So the painting has lost some of its original dimensions. It would have been somewhat larger, certainly at this side. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tới với từ thứ hai mà đồng nghĩa với a little bit. Slightly, slightly, slightly. Chúng ta có ví dụ với slightly. He lowered his voice slightly. Anh ta hạ giọng một chút. Slightly. Bây giờ chúng ta cùng nhau xem slightly được sử dụng ở thực tế như thế nào nhé. Now we can take a slightly closer look at the helmet itself. With the bones showing, it's got a slightly frightening face. Chúng ta hãy cùng nhau tới với từ thứ ba đồng nghĩa với a little bit là marginally. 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 Chúng ta có ví dụ nhé. The new software update improved the system's performance marginally. Marginally. Bây giờ chúng ta cùng nhau xem marginally được sử dụng trong thực tế như thế nào nhé. Inside, it is marginally tighter than the likes of the Hyundai i10. The population that took the antibiotics are only marginally better off than those who only took rest and fluids. So to put it marginally simpler, this will tell you where to find all of the genes in human DNA. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tới cụm thứ tư mà đồng nghĩa với a little bit. A little bit, đó là in part. In part. In part. Chúng ta cùng nhau xem ví dụ nhé. The success of the project was due in part to the dedication and hard work of the entire team. The success of the project was due in part to the dedication and hard work of the entire team. Sự thành công của dự án
Một phần nhỏ là do sự cống hiến và làm việc hết mình của toàn đội. In part. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xem in part được sử dụng trong thực tế như thế nào. I think in part this is due to the learning environment. It's a real privilege to be part of the academic community on such a lovely campus. Well, superstition is fascinating, in part because it's so widespread. As usual, it's now time to test the features. And the models roll nice and smoothly, in part helped by their heavy weight. Bây giờ chúng ta cùng nhau xem xét cụm cuối cùng, đồng nghĩa với a little bit, a little bit, to some degree, to some degree, to some degree, một chút đúng không ạ? Chúng ta hãy xem ví dụ. Although the new policy did not solve all the issues, it managed to address the problem to some degree, making the situation better than before. Although the new policy did not solve all the issues, it managed to address the problems to some degree, making the situation better than before. Mặc dù là chính sách mới không giải quyết được tất cả toàn bộ các vấn đề, nhưng nó cũng giải quyết một phần nào đó những vấn đề tồn tại, làm cho tình hình tốt hơn so với trước đây. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xem to some degree được sử dụng trong thực tế như thế nào nhé. Not change, but in most cases your earnings through the formula will rise or fall to some degree from year to year. That was the entire objective of the book. And I know to some degree it's been successful, but obviously there's huge potential for it to save a lot more lives. I guess to some degree we feel like we are equipped and experienced to take it on. Nào, bây giờ chúng ta cùng nhau tới phần cuối cùng của bài học là ôn tập tất cả những từ đồng nghĩa với a little bit mà chúng ta vừa được học nhé. A little bit, chúng ta có từ đầu tiên somewhat, slightly, marginally, in part, to some degree. Các bạn có thể dùng những từ này somewhat, slightly, marginally, in part, to some degree để thay thế cho a little bit trong writing hoặc trong speaking. Hy vọng các bạn thấy bài học vừa qua bổ ích và chúng ta có thể sử dụng những từ đồng nghĩa với a little bit trong speaking hoặc writing. Nếu các bạn thấy hữu ích, các bạn hãy đăng ký kênh nhé. Subscribe here.